Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Dead Space 3 vốn là phần tiếp theo của dòng game kinh dị nổi tiếng, được phát triển bởi đội ngũ Visceral Games và được phát hành bởi đại gia làng game EA. Cốt truyện Dead Space 3 đánh dấu sự kết thúc của series, đoạn cuối cuộc hành trình của nhân vật chính Isaac trong cuộc chiến chống lại lũ Necromorphs. Chúng ta hãy cùng xem nhân vật chính xấu số của chúng ta lần này sẽ được đưa đẩy đến vùng đất nào và gặp những loài Necromorph nào mới nhé. Cốt truyện Dead Space 3 đánh dấu sự kết thúc của series, đoạn cuối của hành trình của nhân vật chính Isaac trong cuộc chiến chống lại lũ Necromorph. Cốt truyện Dead Space 3 diễn ra tiếp nối các sự kiện trong Dead Space. Sau khi trốn thoát và sống sót qua thảm họa tại trạm vũ trụ Titan, nhân vật chính của chúng ta, Isaac Clarke đã cùng với người đồng hành mới là Ellie Langford, người đã giúp anh phá hủy con dấu trong phần 2, trốn chạy khỏi sự truy đuổi của chính quyền trái đất, những người muốn tiếp cận thông tin của con dấu trong bộ não anh ta. Hai người sau đó lẩn trốn trên một thuộc địa của trái đất tại mặt trăng. Trong thời gian này, Isaac đã nảy sinh tình cảm với Ellie và hai người quyết định sống chung với nhau. Nhưng rồi mâu thuẫn đã xảy ra, hai người họ nảy sinh bất đồng chính kiến không thể hòa giải. Ellie có một tham vọng quá lớn khi muốn hủy diệt toàn gốc rễ của con dấu, trong khi bản thân Isaac thì lại chỉ muốn an phận sống sót nốt phần đời còn lại. Cuối cùng, cặp đôi này chia tay. Ellie lên đường đi tìm cách hủy diệt con dấu, còn Isaac thì tiếp tục lẩn trốn, và không lâu sau đó, anh nhận ra mình đã sai lầm khi để Ellie đi một mình. Vào năm 2514, 3 năm sau sự kiện kinh hoàng tại trạm không gian Titan, giáo phái Unitologists, những kẻ sùng bái con dấu và là thủ phạm gây ra thảm kịch tại Titan, đã lập ra một nhóm có tên là Inner Circle, với nhiệm vụ phá hủy các trạm nghiên cứu con dấu và châm ngòi cho sự lan tràn đại dịch Necromorph, thứ mà chúng tin rằng là sự hồi sinh của loài người trong cốt truyện Dead Space 3. Cuộc tấn công này bất ngờ và nhanh chóng tới mức làm tê liệt cả hệ thống chính quyền trái đất. Sau đó Inner Circle tiếp tục tràn sang hành tinh Uzor. Bọn chúng đột kích vào trạm nghiên cứu Keyhole Station. Đích thân đội trưởng của Inner Circle chỉ huy cuộc tàn sát và biến những người tại đây thành Necromorph. Trung sĩ John Carver, một trong những người sống sót may mắn, được cứu bởi tàu USM Eldora do thuyền trưởng Robert Norton và Ellie chỉ huy. Ellie sau đó nhận ra tín hiệu của con dấu trên hành tinh Tau Volantis, do đó cô đã bỏ tàu và xuống điều tra cùng hai người nữa là Austin Buckell và Jennifer Santos. Trước khi đi, Ellie đã nhờ thuyền trưởng Norton tìm Isaac hộ mình. Tàu USM Eldora quay trở lại mặt trăng với bọn Inner Circle đuổi theo phía sau và bắt đầu cốt truyện Dead Space 3. Ngược lại một chút về thời điểm 200 năm trước khi diễn ra cốt truyện Dead Space 3, vào ngày 18 tháng 8 năm 2311, trên hành tinh băng giá Tau Volantis, một đội thám hiểm thuộc địa đã đặt chân tới Tau Volantis. Họ tìm được một thành phố cổ xưa nằm dưới mặt băng. Khi đào sâu xuống để tìm hiểu, họ cũng thấy rất nhiều sinh vật kỳ lạ bị đóng băng, nguồn gốc của con dấu đó về sau. Một trong những giáo sư của đội nghiên cứu là Alexei Obauchev đã quyết định lấy mẫu của các sinh vật này, qua đó tìm hiểu kỹ hơn về hệ sinh thái của chúng. Trong quá trình này, họ cũng thu thập luôn cả các cổ vật dưới thành phố, trong đó có cả con dấu. Thành phố này thực ra là một cỗ máy khổng lồ của một chủng sinh vật ngoài hành tinh, với các đường dẫn chằng chịt như một mê cung dưới lòng đất. Nhóm nghiên cứu quyết định tập trung vào nó, cũng như xem xét các mẫu vật xung quanh. Các nhà khoa học của đội là Ern Serrano cũng đã tìm ra thông tin sinh học của hai loài tại thành phố này là Rosetta và Nessus. Chúng là cội nguồn năng lượng phát ra của con dấu. Con người đã biết về sự tồn tại của con dấu vào năm 2300. Để giúp ích thêm cho công việc, đội của Serrano đã tạo ra một thứ gọi là Codex, bảng mã, có tác dụng tái khởi động chiếc máy khổng lồ kia. Trong lúc Codex đang được tạo ra, những thành viên của đội nghiên cứu bắt đầu có các biểu hiện như suy nhược tâm thần, mất ngủ và hoang tưởng. Đã có vài người lính bị mắc các triệu chứng này và chết đi. Xác của họ được đem về tàu để phục vụ mục đích nghiên cứu chung với các bảo vật và con dấu thu thập được từ thành phố cổ. Cuộc thám hiểm sau đó gặp rất nhiều khó khăn. Lương thực thiếu thốn tới mức đã có khá nhiều lính chấp nhận làm vật thí nghiệm khi ăn những miếng thịt được cắt ra từ những sinh vật dưới lòng thành phố. Đến ngày 17 tháng 6 năm 2314, mọi chuyện còn trở nên tồi tệ hơn khi thuyền trưởng Spencer Mahat nhận lệnh từ Hội đồng thuộc địa trái đất phải tiêu diệt toàn bộ những gì có dính líu tới con dấu, kể cả đội nghiên cứu và các công trình trên hành tinh Tau Volantis. Giáo sư Serrano, lúc này đang tạm trú dưới lòng thành phố, đã biết được sự thực về chiếc máy này. Theo cốt truyện Dead Space 3, thì khi chiếc máy này bị tắt, nó sẽ dập tắt đi mọi sự sống trong vũ trụ. Do không có Codex, nên Serrano không thể tái khởi động chiếc máy. Trong cơn tuyệt vọng, ông ta đành nhờ Tim Kaufman và Sam Ackerman lấy lại bản Codex đang nằm trong một tàu chở hàng phía trên. Hai người họ nhận lệnh, lên đường thực hiện nhiệm vụ. Ngày 18 tháng 6 năm 2314, trên đường lấy lại bản Codex, Sam không may bị chết trong một cơn bão tuyết, chỉ còn lại Tim bơ vơ một mình.
Mất dấu người đồng đội, phương tiện liên lạc trục trặc, anh đành thu hết dũng khí của một chiến binh tiến về con tàu chở hàng có Codex. Tiếp cận con tàu, một bầy Necromorph lao ra. Team đã phải rất khó khăn mới tiêu diệt hết được chúng. Vào được bên trong con tàu, anh tìm thấy Codex. Khi chuẩn bị thu hồi nó thì bất ngờ con tàu phát nổ. Team bỏ chạy thoát thân nhưng sức ép vụ nổ quá lớn để anh văng ra xa. Khi tỉnh lại, Team thấy trước mặt mình là thuyền trưởng Mahat. Ông ấy hỏi giáo sư Serrano đâu, anh thật thà nói hết mọi chuyện. Thuyền trưởng Mahat nghe xong, liền lớn tiếng quát Team. Ông ta cho rằng mọi chuyện phải được kết thúc và đây là lúc những chiến binh nên làm chuyện phải làm. Sau đó, Mahat còn hỏi Team rằng anh có yêu quê hương trái đất của mình không? Có yêu bố mẹ mình không? Dĩ nhiên người chiến binh không hề do dự mà đáp rằng có. Vừa dứt lời, Mahat bắn chết Team, phá hủy hoàn toàn thông tin về bản Codex, hoàn thành nhiệm vụ của mình rồi tự sát. Toàn bộ thành viên của đoàn thám hiểm đều thiệt mạng và hành tinh Tau Volantis bị bỏ hoang suốt hơn 200 năm, mang theo bí mật về nguồn gốc của con dấu, đánh dấu một ngày 18 tháng 6 kinh hoàng. Câu chuyện Dead Space 3 tiếp tục sau đó 200 năm tại mặt trăng. Nhân vật chính của chúng ta, Isaac lúc này vẫn đang tiếp tục lẩn trốn khỏi chính quyền trái đất sau khi Ellie rời đi. Anh ấy đang rầu rĩ nhìn tấm hình của mình và cô người yêu mới chia tay bị xé làm đôi thì bất ngờ từ đâu hai người đàn ông lạ mặt xuất hiện và khống chế anh. Sau màn chào hỏi không được vui mấy, Isaac được hai người lạ này đề nghị một nhiệm vụ hủy diệt con dấu, nhưng anh quyết liệt từ chối. Một trong hai người lạ nói với Isaac rằng anh nhất định phải làm vì Ellie đang cần. Họ nói rằng trước khi mất liên lạc với cô ấy thì Ellie có nhắn với họ là tìm anh. Nghe xong Isaac đành nhận lời. Hai người này chính là thuyền trưởng Norton và trung sĩ John. Sau đó khu vực mà Isaac đang ở bị tấn công bởi các phi thuyền của Inner Circle. Isaac bị sức ép của vụ nổ văng ra xa, khiến anh bị tách ra khỏi hai người kia và đành phải tự mình thoát thân khỏi lũ Inner Circle. Lúc này Isaac mới biết được lý do vì sao bị truy sát, chính là do trước đây anh đã từng phá hủy con dấu, điều này ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng. Ellie tin rằng chỉ có Isaac mới có thể làm được điều này, nên khi cô mất tích, bọn chúng liền nhắm vào anh. Norton đã nói với Isaac rằng hãy tới nóc tòa nhà của Ored Jacob, ở đó sẽ có người chờ sẵn để đón anh. Thật không may, trên đường tàu thoát, Isaac bị Jacob Danik, thủ lĩnh của Inner Circle bắt lại. Hắn khống chế anh, bắt anh phải chứng kiến một cuộc tàn sát vô nhân tính sau đó. Inner Circle đã phá hủy trạm nghiên cứu con dấu trên mặt trăng, toàn bộ người ở đây đều chết hết. Mục đích của chúng khi làm việc này là để giải tỏa áp lực khi các trạm nghiên cứu đang kìm giữ năng lượng từ con dấu. Nó sẽ tạo ra một bước sóng cực lớn để lan tràn dịch bệnh Necromorph cho toàn bộ loài người. Sau đó, Jacob chĩa súng vào Isaac với ý định kết liễu anh, nhưng Isaac đã nhanh trí né được và trốn thoát khỏi nơi đó. Trên đường đi, anh phải chiến đấu quyết liệt với lũ Inner Circle và được Norton cùng với John dùng một chiếc phi thuyền cứu hộ từ tàu USM Eudora cứu thoát. Trên chiếc USM Eudora, Isaac gặp lại Norton và John. Họ sau đó được sự hỗ trợ của hai phi công trên tàu là Locke và Mark Rosen, đưa anh đến vị trí cuối cùng mà Ellie liên lạc lại trên hành tinh Tau Volantis. Khi đến gần vành đai hành tinh này, họ bị vướng vào một bãi mìn lớn khiến tàu bị hư hại nghiêm trọng và phải hạ cánh khẩn cấp bằng phao cứu sinh lên CMS Roanoke, nơi mà tín hiệu cầu cứu của Ellie phát ra. Isaac lúc này phải dùng đến kỹ năng sửa chữa của mình để khôi phục lại hoạt động của con tàu và mở đường cho nhóm Norton đi vào, do nơi đây đã bị đám Necromorph chiếm đóng. Sau khi tiêu diệt đám quái vật, Isaac sửa chữa thành công con tàu. Lúc này anh gặp lại Ellie. Isaac nhanh chóng nhận ra giữa cô và Norton đang có tình cảm với nhau. Ngoài Ellie ra, còn có hai người bị thương nặng là Austin Buckell và Jennifer Santos. Hai người họ chung nhóm tìm kiếm con dấu với Ellie. Từ những thông tin mà nhóm của Ellie tìm hiểu được, thì có vẻ hành tinh Tau Volantis chính là nơi khởi điểm của con dấu. Còn chiếc máy khổng lồ kia là thứ điều khiển nó. Norton nêu ý kiến nên rời khỏi Tau Volantis, nhưng Isaac và đội của Ellie vẫn tiếp tục nhiệm vụ. Điều này làm cho Norton nghĩ rằng Isaac vẫn còn tình cảm với Ellie nên mới cố tình chọn tiếp tục hành trình, qua đó tìm cách cướp cô khỏi anh ta. Norton dần có thành kiến với Isaac. Trong quá trình hạ cánh xuống Tau Volantis, tàu của họ đã gặp sự cố, bị mất kiểm soát khiến cho Locke và Mark thiệt mạng. Ellie do sức ép của không khí đã rơi ra khỏi tàu. Con tàu bốc cháy và rơi với tốc độ chóng mặt. Mọi thứ dần tối sầm lại trước mặt Isaac. Sau khi tỉnh lại, anh tìm kiếm trong đống đổ nát của con tàu và tìm ra video ghi lại cảnh lúc họ gặp tai nạn, qua đó lần theo dấu vết của Ellie tới một căn nhà đổ nát. Sau khi chiến đấu với lũ Necromorph trên đường, Isaac cũng gặp lại Ellie và đội của cô. Cô mừng rỡ khi thấy anh còn sống và ôm lấy anh. Điều này khiến Norton điên lên. Một trận cãi nhau kinh điển giữa ba người họ xảy ra. Cũng khó trách Norton vì anh đang ghen mà. Nhận thấy tình hình căng thẳng, Ellie chủ động lái chủ đề sang việc tìm kiếm cỗ máy phá hủy con dấu. Cả nhóm bước ra ngoài và bị tấn công bởi nhóm Inner Circle do Jacob Danik chỉ huy. Isaac may mắn trốn thoát và hội họp với những người còn lại ở một nhà kho gần đó. Căn nhà kho này chứa một con Necromorph khổng lồ đang bị đóng băng có tên là Nessus.
và có thể dùng nó để lần ra địa điểm của con dấu. Trong lúc Isaac và trung sĩ John Carver đang tìm cách làm tan chảy Nessus, thì anh bị Norton chơi xấu. Hắn nhốt Isaac trong buồng thang máy, ngắt tín hiệu liên lạc và bỏ đi, mặc kệ tính mạng của anh có thể gặp nguy. Sau khi thoát ra được, Isaac tìm đến vị trí của Ellie thì bị đội của Jacob tìm đến và bắt giữ họ. Hóa ra Norton đã phản bội cả nhóm. Chính hắn đã chỉ chỗ cho chúng tìm đến vị trí này, với một điều kiện là hắn giúp Jacob giết được Isaac, đổi lại gã phải tha cho những người còn lại. Có điều, tin ai thì cứ tin, chứ tin vào mấy tên phản diện chỉ có nước đi bán muối. Jacob dĩ nhiên sau khi bắt được Isaac liền giở quẻ. Hắn tuyên bố là sẽ xử tử toàn bộ bọn họ. Vì theo thuyết của giáo phái Unitology trong cốt truyện Dead Space 3 thì lũ Necromorph chính là sự hồi sinh của loài người. Jacob chĩa súng về phía Norton. Đúng lúc này Isaac lao vào để ngã hắn và cứu Norton. Một cuộc chiến chống trả đám Inner Circle diễn ra. Đột nhiên con Nessus tỉnh lại, tấn công tất cả. Nó nuốt Isaac vào bụng, nhưng với ý chí sinh tồn mãnh liệt, anh thoát ra được. Sau đó với sự giúp đỡ của John, Isaac đã hạ được Nessus, nhưng lúc này Norton lại trở nên nóng giận và đổ lỗi cho Isaac về cái chết của phi hành đoàn. Norton cầm súng bắn vào Isaac khiến anh ta phải tự vệ, vô tình giết chết ông ta. Anh không muốn chuyện này xảy ra. Trong lúc bối rối, John đã an ủi Isaac và khuyên anh nên nói sự thật với Ellie khi gặp mặt. Nghe theo lời khuyên của John, Isaac đã nói với cô rằng anh đã bắn chết Norton. Ellie kinh ngạc không tin nổi vào tai mình. Anh nói rằng anh không còn cách nào khác. John cũng giải bày giúp cho Isaac khi nói cho cô biết vì Norton đã phản bội và tình hình lúc đó rối ren ra sao. Nhóm lúc này chỉ còn lại đúng 4 người. Một thành viên của nhóm là Santos biết được thông tin quan trọng về bản Codex và một người phụ nữ có tên gọi Rosetta ở trạm nghiên cứu trên đỉnh núi. Nhóm Isaac nhanh chóng đi đến đó, nhưng thang máy đã bị một con Necromorph khổng lồ ngăn cản. John buộc lòng phải cắt dây thang máy để ngăn con Necromorph này, khiến Santos trở thành người phải hy sinh. Isaac sau đó gặp nhóm trên trạm nghiên cứu, anh tiếp tục giải thích và nối lại tình cảm với Ellie. Hóa ra, Rosetta là tên gọi của một sinh vật ngoài hành tinh. Trong não của Rosetta có chứa thông tin về Codex, con dấu và sự đồng hóa. Khi các thông tin trong não Rosetta được tập hợp lại, Isaac đột nhiên thấy một mảnh ký ức về một nền văn minh từng sống trên hành tinh Tau Volantis. Trong câu chuyện Dead Space 3, thì chủng tộc này cũng từng sử dụng năng lượng từ con dấu, qua đó dẫn tới đại dịch Necromorph trên hành tinh Tau Volantis. Điều kinh hoàng hơn là khi có đủ năng lượng trên bề mặt, các con dấu sẽ bắt đầu kích hoạt quá trình đồng hóa. Quá trình đồng hóa sẽ tập hợp toàn bộ sinh vật bị nhiễm dịch bệnh Necromorph trên hành tinh và các vành đai xung quanh, từ đó tạo ra một thứ gọi là mặt trăng Necromorph, thứ đang quay xung quanh Tau Volantis. Mặt trăng Necromorph sẽ phát ra tín hiệu kích hoạt các con dấu trên bề mặt, qua đó hủy diệt toàn bộ sự sống trên hành tinh. Bằng một cách nào đó thì mặc dù bị tiêu diệt gần như toàn bộ, nền văn minh ngoài trái đất này vẫn kịp tạo ra chiếc máy khổng lồ kia để đóng băng toàn bộ bề mặt hành tinh Tau Volantis, qua đó ngăn chặn quá trình đồng hóa. Trong quá trình nhận được hình ảnh này, Isaac không biết mình đã bị Jacob theo dõi. Hắn xuất hiện và khống chế 3 người, lấy đi bản Codex. Nhân lúc sơ hở, Isaac đã phá hủy trạm thí nghiệm, khiến nơi này bị phát nổ, khí độc bao trùm khắp căn phòng. Isaac và John chạy được tới buồng thang máy nhưng không may, Ellie bị kẹt lại. Cảm thấy mình không thể thoát được, Ellie quyết định hy sinh. Cô nói cả hai người hãy chạy đi, mặc kệ cô và Ellie yêu Isaac. Bị kích động bởi cái chết của Ellie, Isaac đuổi theo Jacob và đoạt lại bản Codex. Cả hai người sau đó đi xuống phần cỗ máy bên dưới. Lúc này Isaac đã biết cách sử dụng nó thông qua bản Codex. Tại đây họ gặp lại Jacob và cả Ellie nữa. Hóa ra cô ta may mắn thoát được khỏi căn phòng khí độc nhưng lại bị lính của Jacob bắt giữ. Jacob ra lệnh cho Isaac phải đưa cho hắn bản Codex, nếu không gã sẽ giết Ellie. Một tình thế khó xử được đặt ra cho Isaac. Một bên là vận mệnh thế giới, một bên là người con gái anh yêu. Isaac chần chừ không giao bản Codex ra. Lúc này John mới quay sang nói với Isaac rằng anh sao thế? Đây là cơ hội thứ hai dành cho anh, vì trước đó Isaac đã bỏ rơi cô ấy lúc trạm thí nghiệm bị bao trùm khí độc. Nhưng anh cho rằng nếu đưa bản Codex thì tất cả sẽ chết hết. Bất đồng quan điểm, John đột nhiên tóm lấy bản Codex quăng sang cho Jacob và cứu Ellie về. Hắn ngay lập tức dùng bản Codex để tắt chiếc máy và tái kích hoạt quá trình đồng hóa. Mọi thứ rung chuyển và sụp đổ. Mặt trăng Necromorph không còn gì ngăn cản đã từ từ tiến xuống nuốt trọn mọi thứ trên bề mặt hành tinh Tau Volantis, bao gồm cả nhóm của Isaac đang đứng bên dưới mặt băng. Jacob vui mừng vì lý tưởng của hắn cuối cùng đã thành hiện thực, nhưng không được lâu vì một mảnh vỡ đã rơi xuống và giết chết hắn. Isaac nhận ra mình không có cách nào để ngăn chặn một sức mạnh lớn như mặt trăng Necromorph. Anh hồn vĩnh biệt Ellie và bảo cô lên tàu cứu hộ một mình, còn anh và John ở lại. Cả hai người tìm cách quay trở lại trung tâm cỗ máy, tái kích hoạt nó với bản Codex và tạm dừng quá trình đồng hóa. Điều này khiến mặt trăng Necromorph mất trọng lực và đâm thẳng xuống hành tinh Tau Volantis, hóa thành địa ngục kinh dị chôn vùi tất cả. Đoạn kết của câu chuyện Dead Space 3 là cảnh Ellie ngồi trên phi thuyền cứu hộ, nhìn về Tau Volantis gọi tên Isaac trong nước mắt. Cô biết rằng con dấu đã bị tiêu diệt
và cho thuyền quay trở lại về trái đất. Số phận của Isaac là một dấu chấm hỏi, nhưng ở đoạn kết game, chúng ta có thể nghe thấy tiếng gọi yếu ớt của anh ta tới Ellie. Nhưng đây chưa phải là kết thúc. Bản DLC mở đầu cho chúng ta thấy Isaac và John tỉnh lại trong một hang động nằm dưới bề mặt của hành tinh Tau Volantis. Một phép màu nào đó đã khiến cả hai người họ còn sống. Họ đối diện với nhau và không tin nổi vào mắt mình rằng bản thân vẫn còn sống. Thậm chí John Carver đã phải gào lên rằng những điều này không hợp lý chút nào. Isaac, anh đã kích hoạt quyển Codex, mặt trăng đã rơi xuống, chúng ta đã rơi xuống. Isaac cũng thấy rất khó hiểu, tự hỏi rằng liệu mình và John có phải đều đã chết và chỉ đang sống dưới dạng một con Necromorph mà thôi, hay cỗ máy khổng lồ nằm trong lòng đất của Tau Volantis đã cứu mạng họ. Tất cả là một ẩn số không lời đáp. Nhưng thay vì ngồi im cố tìm câu trả lời, thì hai người họ quyết định rời khỏi nơi đó trước đã. Cả hai di chuyển ra khỏi hang động, nhìn thấy mặt trăng Necromorph khổng lồ nằm trên bề mặt hành tinh. Bụi đất mà nó tạo ra khi rơi xuống che phủ cả bầu trời, tạo ra một màu đỏ quạch và chút xám của khói bụi, khiến khung cảnh trông thật quỷ dị. Sau một hồi bàn luận, thì họ quyết định sẽ đi tìm tàu để trở về trái đất. Cụ thể là con tàu mà đám quân của Jacob để lại, chắc hẳn sẽ nằm đâu đó quanh đây. Vì nghĩ rằng lũ Necromorph và con dấu đã bị tiêu diệt hết, nên John quyết định tách khỏi Isaac để tìm kiếm nhanh hơn. Nhưng bọn họ đã lầm to. Trong quá trình tìm kiếm, Isaac gặp ảo giác. Ban đầu chỉ là những hình ảnh không rõ ràng, sau đó thì ngày một tồi tệ hơn. Isaac nhìn thấy Norton, anh hoang mang sợ hãi vì rõ ràng chính anh đã giết hắn. Isaac tiến lại gần, lớn tiếng hỏi rằng có phải Norton không. Bất ngờ, Norton biến thành một con Necromorph lao vào tấn công anh. Cả John cũng bị tấn công tương tự. Điều này khiến cho Isaac lo lắng cho Ellie, nhưng John thì tỉnh táo hơn. Anh ấy nói rằng không chỉ có Ellie không đâu, mà là số phận của toàn nhân loại trên trái đất bị đe dọa nếu như con dấu vẫn còn tồn tại. Hai người họ tiếp tục tìm kiếm trong khi vẫn phải chịu những sự tấn công của những ảo giác. Isaac bị đưa vào một ảo giác kỳ lạ. Ở đó anh đứng giữa một bầy Necromorph. Chúng nói, chúng ta đều đã thức giấc và đói. Nhưng nó ở đâu? Dẫn chúng ta về nhà, Isaac. Cho chúng ta trở nên hoàn chỉnh. Anh sợ hãi, điên cuồng bắn chết lũ Necromorph trong ảo giác. Tỉnh lại sau cơn ảo giác kinh sợ, anh kể với John mọi chuyện và cho rằng bọn Necromorph vẫn chưa biết trái đất ở đâu. Điều này thúc đẩy hai người họ tìm kiếm phi thuyền nhanh hơn. Trong quá trình tìm kiếm, Isaac gặp những cái xác người và chợt nhận ra tín hiệu mà các con dấu phát ra vẫn đang làm cho mọi người phát điên, thậm chí là tự sát và hóa thành Necromorph. Họ còn trông thấy rất nhiều những phi thuyền đang cất cánh để rời đi. Sau một lúc bỏ lỡ khá nhiều phi thuyền, cuối cùng Isaac và John đã chiếm được một con tàu. Tuy nhiên con tàu này không có hệ thống shock point nên họ không thể bay trực tiếp về trái đất. Isaac quyết định sẽ bay đến tàu không gian CMS Terra Nova nằm trên quỹ đạo. Khi đặt chân đến Terra Nova, con tàu đã mất năng lượng và bị khóa. Một lần nữa, Isaac và John phải tách nhau ra để tìm cách mở khóa các khu vực trên tàu, hồi phục năng lượng và tìm các hệ thống shock point. Trên tàu Terra, họ gặp những gì còn sót lại của hội Circle. Bọn chúng lẩn trốn trên tàu và đang phát triển một giáo phái mới, thờ lũ Necromorph, và những ai gia nhập giáo phái còn phải dâng hiến một phần thân thể mình. Đó có thể là vành tai, là cái lưỡi hoặc cả cái đầu của mình. Isaac còn nghe được lời hướng dẫn của một trong số chúng rằng họ cần phải kích hoạt lò phản ứng của CMS Terra Nova để nạp điện cho động cơ shock point. Nhưng các động cơ này đã bị mang đi đến tháp chỉ huy của tàu và thành viên nọ đã bị cách ly và bị bắt giữ. Mục tiêu lần này là Isaac và John cần phải tìm ra cách vô hiệu hóa trạng thái lockdown của CMS Terra Nova. Trong khi đó, Isaac liên tục gặp các ảo giác và trở nên mất bình tĩnh. Chúng liên tục đòi họ dẫn đường cho chúng về trái đất. Isaac dùng đường tàu điện trên CMS Terra Nova để tìm đến tháp chỉ huy. Trong lòng anh liên tục nghi hoặc về hành động của bản thân. Liệu làm vậy có ổn không? Khiến John cũng phải lo lắng và trấn an anh rằng Isaac đừng để chúng xâm nhập vào trí óc của mình nữa. Vào thời điểm này, John đã tìm đến được lò phản ứng của CMS Terra Nova, còn Isaac cũng tìm được động cơ shock point tại tháp chỉ huy, đúng như lời chỉ dẫn của thành viên xấu số trong hội Inner Circle. Tuy nhiên đến thời điểm này, Isaac đã gần như phát điên. Anh không còn tin vào quyết định của chính bản thân mình sau hàng loạt ảo giác mà kẻ địch tạo ra trong đầu anh. Thậm chí còn cãi nhau gay gắt với John Carver. Isaac không muốn dùng lò phản ứng của tàu CMS Terra Nova để kích hoạt shock point để quay trở về trái đất nữa, mà chỉ muốn dùng lò phản ứng để phá hủy động cơ. Anh lo ngại rằng nếu quay về trái đất, họ cũng sẽ dẫn đường cho các mặt trăng Necromorph tìm đến hành tinh quê nhà, nơi duy nhất còn có nhân loại sinh tồn. Anh nói với John rằng nếu bất kỳ ai trong số chúng ta trở lại, chúng sẽ đi theo. Chúng ta cần phải phá hủy động cơ shock point drive. Mâu thuẫn giữa họ tăng lên tới đỉnh điểm khi cả hai liên tục đổ lỗi cho nhau về sự thức tỉnh của mặt trăng Necromorph. John còn cho rằng đầu óc của Isaac đã không còn bình thường nữa rồi. Họ tiếp tục cãi nhau trong khoang động cơ của tàu CMS Terra Nova. John muốn động cơ shock point, còn Isaac thì nhất định không chịu nhả ra. Anh ta còn nói rằng nếu muốn có được nó thì John phải lấy từ tay anh. Điều này làm John tức điên lên được. Anh nói, chết tiệt, được thôi, đây sẽ là đám tang của anh. Sau đó cả hai lao vào đấu súng tay đôi với nhau trong ảo giác.
Một điều thú vị ở đây là nếu chơi Dead Space 3 ở Awaken ở chế độ co-op 2 người chơi sẽ phát hiện ra rằng họ không thực sự chiến đấu với nhau, mỗi người đều chiến đấu với bản sao của người kia. Những gì người chơi điều khiển Isaac thực hiện không diễn ra trên màn hình của người chơi điều khiển John và ngược lại. Đây là những ảo giác mà mặt trăng Necromorph tạo ra cho cả hai người. Bạn có thể xác nhận điều này qua bộ giáp mà các nhân vật mặc trên người. Trong ảo giác, Isaac luôn mặc bộ Arctic Survival Suit, còn Carver luôn mặc bộ Special Forces Suit. Quay trở lại với cuộc chiến giữa Isaac và John, cả hai đang bắn nhau khí thế thì một ảo giác mới từ bọn mặt trăng Necromorph lại hiện ra. Nó cho thấy tất cả những ảo giác mà hai người họ gặp phải từ lúc tỉnh lại cho tới giờ chỉ là để cầm chân mà thôi. Thực chất, chúng đã biết được trái đất ở đâu từ lâu rồi. Và trong lúc Isaac cùng John đang bị trì hoãn bước tiến của mình thì chúng đang tiếp cận trái đất rồi. Đối với chúng, trái đất là một mảnh đất màu mỡ, ở đó chúng sẽ ngày càng phát triển và sống mãi. Nó còn buông ra lời ngạo mạn khi nói với Isaac rằng các người có thể giết chết nhà tiên tri, nhưng không thể giết thần linh. Cơ hội để các người cảnh báo trái đất đã trôi qua rồi. Chúng ta đang đến. Chúng ta đói. Chúng ta đã đến. Sau khi tỉnh lại từ cơn ảo giác, lúc này Isaac mới thừa nhận John đã đúng. Anh nhanh chóng sửa sai bằng cách tới gặp John ngay lập tức. Cả hai tiếp tục quá trình tìm kiếm và hồi phục năng lượng cho con tàu. Anh bước vào lò phản ứng của tàu CMS Terra Nova, đặt động cơ Shopper Drive của mình mang theo và một cái giống như ổ cắm được làm tạm bợ từ các loại vật liệu và thiết bị sẵn có để nạp điện cho nó. Anh cũng nhớ lại mình từng được nghe rằng lò phản ứng này hiện không đủ năng lượng để đưa con tàu về trái đất. Vì vậy, Isaac chọn cách nguy hiểm nhất để tăng mức năng lượng mà nó tạo ra bằng cách bật chế độ bảo trì để mở lớp vỏ bao phủ lò phản ứng, phóng các lõi phóng xạ plutonium vào trong lò buộc nó phải hoạt động quá công suất và phát ra những tia nóng phóng xạ chết người. Ngay lập tức hệ thống báo động của phi thuyền vang lên, cảnh báo mọi người hãy bỏ tàu trước khi nó nổ tung. Bất chấp lời cảnh báo đó, Isaac tìm cách quay trở về buồng điều khiển của CMS Terra Nova. Anh thoát khỏi đó bằng cách nhảy vào một cánh cổng xả. Thoát thân thành công, giờ đây những câu cảnh báo của hệ thống dường như là vô nghĩa. Lúc này anh và John đã sẵn sàng trả mọi giá để có thể quay trở về trái đất, với hy vọng mong manh là kịp thời cảnh báo nhân loại với những mặt trăng Necromorph đang tiếp cận. Hai người họ kích hoạt động cơ Shock Point mình lắp đặt trên tàu CMS Terra Nova, đưa con tàu vào chiều không gian Shock Space để quay trở về trái đất. Vừa nhìn thấy trước mặt là trái đất xanh thẳm thân thương, nơi quê hương mình, Isaac lập tức liên lạc với chính phủ trái đất cũng như các cơ quan khác, nhưng mọi nỗ lực đều công cốc. Đáp lại lời kêu gọi của Isaac chỉ là tiếng rè rè của radio, đi kèm sau đó là tiếng la hét kinh hoàng khi các mặt trăng Necromorph lấp ló xuất hiện. Những con quái vật đã đến và chúng đang thực hiện quá trình đồng hóa để tạo ra một đồng loại mới. Bản DLC Awaken chấm dứt khi con tàu CMS Terra Nova bị hất tung bởi một trong số các mặt trăng Necromorph, để lại cho game thủ rất nhiều câu hỏi về số phận của nhân loại, của Isaac Clarke, của John Carver, Ali Langford và những nhân vật khác từng xuất hiện trong cả series. Với việc studio Visceral bị đóng cửa làm những người từng góp phần tạo ra series này trở thành mỗi người một nơi, thì bất kỳ đáp án nào mà EA tung ra cho những câu hỏi này trong tương lai hẳn đều không phải là những đáp án mà những người tạo ra dòng game Dead Space có trong trí óc của họ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.